Mến chào các bạn. Bên cạnh chỉ số thông minh IQ thì EQ là một loại chỉ số thường xuyên được nhắc đến khi đánh giá con người. Nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng chỉ số cảm xúc EQ có ảnh hưởng mạnh mẽ không kém gì so với IQ. Vậy EQ là gì? Chỉ số này có ý nghĩa như thế nào? Nào, mình cùng tìm hiểu thử nha. EQ là viết tắt của cụm từ Emotion Quotient, hay còn gọi là chỉ số trí tuệ cảm xúc. Chỉ số này đánh giá mức độ phản ứng và khả năng sáng tạo tiềm tàng trong mỗi con người. Các bạn có biết tại sao EQ lại quan trọng đến vậy không? Thật ra ở trong bất kỳ cái giai đoạn nào thì tính sáng tạo luôn là một trong những yếu tố đặc biệt được coi trọng. Do vậy không có hiểu khi các cơ sở giáo dục hay là các đơn vị tuyển dụng sử dụng các bài test EQ ngày càng nhiều dựa vào những trí tuệ cảm xúc để đánh giá khả năng của từng nhóm đối tượng. Qua đó sẽ có những cái phương pháp giáo dục hay là vị trí thích hợp để từng người có thể phát huy hết khả năng là cực kỳ quan trọng. Bên cạnh đó, thông qua việc nghiên cứu về cái chỉ số này còn có thể giúp ích để xây dựng cái phương pháp kích thích EQ, phát triển sức sáng tạo của con người. Ngoài khả năng sáng tạo, EQ còn đánh giá mức độ làm chủ và kiểm soát cảm xúc của từng người. Việc làm chủ được cảm xúc sẽ giúp nhiều trong công việc cũng như là học tập. Nhiều nghiên cứu khoa học chỉ ra rằng chỉ số EQ có ảnh hưởng nhất định đến khả năng thành công của con người. Người có chỉ số này càng cao thì khả năng thành công thường lớn hơn và ngược lại. Vậy những loại cảm xúc nào hình thành nên EQ? Đầu tiên là khả năng nhận thức. Hiểu đơn giản đây là mức độ hiểu bản thân của bạn. Bạn hiểu được cảm xúc tồn tại trong cơ thể của mình, từ đó mới nắm được cơ chế kiểm soát và xây dựng cảm xúc cá nhân. Bên cạnh hiểu biết về cảm xúc thì khả năng nhận thức còn đánh giá cái mức độ hiểu biết của bạn về sở thích, cảm giác của bản thân. Hai yếu tố quan trọng hàng đầu của khả năng tự nhận thức ở cơ thể người chính là mức độ tự tin và nhận diện cảm xúc cá nhân. Thứ hai là khả năng điều chỉnh cảm xúc. Từ khả năng tự nhận thức bản thân, mình sẽ có những điều chỉnh cảm xúc nhất định. Những điều chỉnh này phải phù hợp và phát huy được tác dụng của nó. Tự điều chỉnh hay là tự quản lý bao gồm cả cảm xúc tiêu cực và cảm xúc tích cực. Phát huy những cảm xúc tích cực và hạn chế, kiềm chế các cảm xúc tiêu cực chính là mục đích tiêu chí để đánh giá khả năng tự điều chỉnh. Thứ ba là khả năng xây dựng cái động lực thúc đẩy. Việc xây dựng mục tiêu rõ ràng và quyết tâm đạt được nó luôn tìm thấy ở những người có chỉ số EQ cao. Xây dựng mục tiêu rõ ràng giúp bạn có động lực hơn và việc đạt được thành công cũng trở nên dễ dàng hơn. Để đạt được những mục tiêu đã đề ra, việc giữ được một tinh thần lạc quan, sẵn sàng có những quyết định đúng đắn phù hợp và tinh thần quyết tâm là cực kỳ quan trọng. Thứ tư là khả năng đồng cảm. Đồng cảm chính là khả năng hiểu được cảm xúc của người khác, hiểu được khó khăn, vất vả hay là niềm vui sướng, hạnh phúc của những người bên cạnh. Khả năng đồng cảm càng cao thì khả năng đánh giá nhận xét, nắm bắt về đối phương càng chính xác, nhờ đó mà khả năng thành công cũng cao hơn. Cuối cùng là một số kỹ năng xã hội khác. Bên cạnh các yếu tố trên thì kỹ năng xã hội cũng là một phần quan trọng của EQ. Các kỹ năng xã hội bao gồm như là sự nhạy bén, khả năng ngoại giao, tố chất lãnh đạo, khả năng teamwork đều là những kỹ năng cần thiết phải có ở những người lao động hiện tại. Người có được những yếu tố này thì khả năng thành công và sự thuận lợi trong công việc càng cao. EQ không phải là một chỉ số bất biến, nó phụ thuộc vào các yếu tố khách quan và chủ quan khác nhau. Những người có chỉ số EQ thấp hoàn toàn có thể cải thiện nó bằng một số cách sau. Thứ nhất là nhận biết điểm mạnh của bản thân. Bạn là một người giỏi lắng nghe, hài hước hay là thường rất kiên nhẫn khi làm bất cứ một cái việc nào. Hãy xác định điểm mạnh của mình và nhờ bạn bè nhận xét để tìm ra ưu điểm ấy. Các nghiên cứu cho thấy khi bạn tự nhận thức được điểm mạnh của mình, bạn cũng có xu hướng nhận ra điểm mạnh của người khác. Điều này sẽ mang lại những kết quả tích cực trong các mối quan hệ. Trong công việc, một người nhận biết được ưu điểm và khả năng của mình cũng dễ dàng ghi điểm trong mắt nhà quản lý hoặc là nhà tuyển dụng và giúp bạn có cơ hội thành công cao hơn. Đồng thời, việc biết được đâu là điểm mạnh của mình cũng giúp bạn có thể dễ dàng tìm được cái công việc phù hợp với bản thân. Thứ hai là biết giới hạn của điểm mạnh. Bất cứ điều gì quá mức cũng sẽ gây ra tác dụng phụ. Chính vì vậy, các bạn nên biết giới hạn của mình là gì. Ví dụ như là đi đôi với tính hoạt bát là nói quá nhiều, hoặc là đức tính kiên trì đôi khi lại có thể biến thành cố chấp. Vì vậy, bạn cần biết đâu là ngưỡng vừa đủ của các đức tính tốt mà bạn có được. Bạn có thể nhận biết được điều này bằng cách lấy một mảnh giấy, viết các đức tính tốt của bạn vào bên trái. Sau đó nghĩ đến hậu quả sẽ thế nào nếu bạn áp dụng các ưu điểm ấy một cách quá liều. Từ đó, bạn sẽ biết cách kiểm soát cảm xúc của mình trước những tình huống căng thẳng. Bạn cũng có thể tham khảo ý kiến bạn bè nếu muốn có cái kết quả thật khách quan. Tiếp theo là biết giới hạn sức chịu đựng của bản thân. Cách quan trọng nhất để một người phá hỏng sự nghiệp hoặc là mối quan hệ chính là thiếu kiểm soát trong cảm xúc của họ. Bởi vì bạn có thể phải đối mặt với rất nhiều điều tệ hại, không thể tưởng tượng được trong cuộc sống, nhưng phản ứng như thế nào lại là quyết định của chính bạn. Trong tình huống bạn vấp phải sự phản đối của ai đó về ý kiến của bạn trong một cuộc họp ở công ty, nếu lúc này bạn bùng phát cảm xúc của mình và giận dữ, to tiếng thì hình ảnh của bạn trong mắt mọi người sẽ xấu đi rất nhiều. Vì vậy, lời khuyên là bạn cần biết những cái hành vi nào có khả năng gây khó chịu cho chính mình và thực hành cách kiểm soát cảm xúc trong những tình huống đó. Hãy nhớ lại những lần mà bạn mất kiểm soát, nói ra những lời nặng nề hoặc là cãi nhau với người khác. Sau đó, khi phải tiếp xúc với những trường hợp gây khó chịu tương tự, hãy cố gắng kìm nén cơn giận của mình và gián tiếp giải quyết mâu thuẫn thông qua email hoặc là một cuộc hẹn khi đã đủ bình tĩnh thay vì trực tiếp đối đầu.
Gợi ý ở đây là hãy học cách thiền, kiểm soát tốt hơi thở cũng là một cách giúp bạn bình tĩnh trong những lúc nóng giận. Cuối cùng là kiểm soát ngôn ngữ trong đầu của bạn. Một nghiên cứu chỉ ra rằng chúng ta tự nói với chính mình hơn 50.000 câu mỗi ngày. Vậy thì thử dành 1 phút để nghĩ xem bạn hay nói với chính mình những câu như thế nào, tích cực hay là tiêu cực. Nếu bạn chỉ dành cho bản thân những lời tiêu cực như thường xuyên tự mắng nhiếc bản thân hoặc là nghĩ xấu về người khác, than vãn về mọi việc thì hãy ngừng lại ngay nha. Điều này sẽ giúp bạn luôn có những suy nghĩ tích cực, đồng thời hạn chế trường hợp những từ ngữ không hay đang ám ảnh tâm trí bạn sẽ bị bạn xả cho những người xung quanh. Hãy ngâm cứu và tìm cách để có EQ cao bạn nha. Vì EQ càng cao sẽ giúp bạn kiểm soát được cảm xúc của mình, từ đó hạn chế được những hậu quả từ nóng giận, căng thẳng, tuyệt vọng, giúp bạn dễ dàng đạt được nhiều thành công hơn trong cuộc sống này. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn cảm thấy hay và hữu ích thì đừng ngần ngại đăng ký kênh một video, like và chia sẻ một video. Chỉ một video mà thôi các bạn nhé.